Rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Huế tình ca muôn thuở. Thưa quý vị, ai đã từng đến Huế đều đồng lại trong trái tim niềm thương yêu vô bờ. Thương Huế, thương cảnh núi ngừ sông Hương. Thương Huế, thương cái nắng, cái mưa, cái lạnh. Những câu hò mãi nhì, mãi đầy, những khúc hát Nam Ai, Nam Bình, tiếng phát nhịp khoan thai vẫn vang vọng trên dòng sông thơ và nụ cười e ấp của cả cô gái trong tà áo dài cùng chiếc nón bài thơ nghiêng tre. Và những cơn mưa dầm xứ Huế cũng đã làm cho bao văn nhân tài tử phải bồi hồi, như Nguyễn Ly từng viết: ước mắt em một chiều mưa xứ Huế, thành nỗi buồn vẫn thế trắng mù sương. Và với nhạc sĩ Lê Dinh thì mưa cho trời xứ Huế buồn lay, và khi nhớ Huế, ông phiêu linh cùng nhạc phẩm Huế vẫn còn thương. Lời ca là tiếng lòng của người con gái Huế, nhưng thực sự là sự tiếc nhớ của một người đã có bao vận vương cùng tình yêu với Huế. Và đó chính là nhạc phẩm mà chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị trong chương trình hôm nay. Trời mưa hai hôm rồi làm heo lòng ai, hạt mưa vẫn rơi rơi hoài. Mưa cho trời xứ Huế buồn lấy, mưa cho lòng gái Huế giờ đây mang niềm riêng đêm dài nghe tiếng mưa buồn. Nhạc sĩ Lê Dinh, tên đầy đủ là Lê Văn Dinh, sinh ra tại Tiền Giang. Ông nổi danh từ thập niên 1950 qua hàng trăm ca khúc viết về thân phận con người, ca người, quê hương và tình yêu. Xa quê, ông viết nhiều về quê hương. Ông từng tâm sự, những bản nhạc quê hương không hiểu tại sao khi còn ở trong nước thì không biết, nhưng giờ xa quê hương mới thấy thấm thía hai chữ quê hương, và viết rất dễ, rất suôn sẻ. Trong nỗi niềm nhớ thương quê hương ấy thì Huế cũng là nơi in dấu bao kỷ niệm, để rồi ca khúc Huế vẫn còn thương ra đời từ đó. Nửa đêm nghe bên thềm tì tắt giọt quý vị, ca khúc Huế vẫn còn thương được viết trên nền chất liệu âm nhạc mới, nhưng nhạc sĩ Lê Dinh đã biết cách khai thác âm nhạc ngũ cung Huế một cách tinh tế, đặc biệt là thủ pháp đảo phách, nghịch phách một cách đầy dụng ý, tạo nên tính chất âm nhạc trong chành như sông nước. Giai điệu nhẹ nhàng, du dương, lời ca thổn thức từ sự là nỗi niềm của người con gái đang yêu. Chính vì điều đó, ca khúc Huế vẫn còn thương đã tạo nên một chiều sâu rung cảm cho người nghe, cho người thưởng thức. Khi trang thơ Yêu Huế, thơ thể hiện ca khúc Huế vẫn còn thương của nhạc sĩ Lê Dinh, thì thơ đã có một cái liên kết với nhạc sĩ Lê Dinh ở Canada. Chú cảm thấy rất là hạnh phúc, không ngờ thơ còn trẻ mà hát được dòng nhạc này. Những cái cuộc tình được gợi lại đó là những cuộc tình của nhạc sĩ đã trải qua. Họ mang nhân vật vào trong cái tác phẩm của họ, và trang thơ là người thể hiện lại cái cuộc tình đó của nhạc sĩ. Âm nhạc nó sẽ mang cho chúng ta gần nhau hơn qua những ca khúc mà nói về tình yêu. Không để một lời tư ly, sao anh vô tình chẳng có thư về. Anh ơi ai nỡ chia lìa duyên tình, để cho tôn nữ nhớ thương một bóng hình. Sao hoa biển dâng để em tuổi thân lỡ duyên ban đầu, nghe u sầu bên đời lẻ loi.
sông dài nước nguồn chảy xuôi, thôi thì thôi duyên nợ của mình. Nhạc sĩ Lê Dinh bắt đầu sáng tác từ năm 1956 và được biết đến qua rất nhiều bài hát nổi tiếng như Tình yêu trả lại trăng sao, Chiều lên bảng thường, Cảnh thiệp đầu xuân, Ngang trái, Sạc vào nhà ai, Thương một đời hoa và Cảnh thiệp đầu xuân. Lời nhạc của nhạc sĩ Lê Dinh đơn sơ, dễ hiểu, mộc mạc, đi thẳng vào tâm hồn người nghe một cách thích thú. Nhạc sĩ Phạm Duy nhận xét về ông: nhạc sĩ Lê Dinh rất nhiệt thành và mộc mạc như âm nhạc của ông. Ông sống hết mình cho nghệ thuật, vì nghệ thuật. Ca sĩ Ngọc Anh thì cho rằng qua Lê Dinh, người ta tiếp nhận những âm điệu uyển chuyển, dồi dào, không nhàm chán, và phần lời ca của Lê Dinh rất chân thật, rất đơn sơ nhưng không kém phần điêu luyện, và nhờ đó đi thẳng vào lòng người nghe một cách dễ dàng. Thưa quý vị, một nhạc phẩm hay đã đành, nhưng để có thể lan tỏa đến công chúng thành công thì sẽ cần đến một dòng ca phù hợp. Nhạc phẩm Huế vẫn còn thương của nhạc sĩ Lê Dinh những ngày đầu ra mắt đã nhanh chóng được người nghe mến mộ phần nào nhờ vào tiếng hát của ca sĩ Như Quỳnh. Đó là một dòng hát có âm sắc hay và lạ trong dòng nhạc trữ tình Việt Nam. Trời mưa hai hôm rồi làm héo lòng ai, hạt mưa vẫn rơi rơi hoài. Mưa cho trời xứ Huế buồn lấy, mưa cho lòng gái Huế giờ đây mang niềm riêng đêm dài nghe tiếng mưa buồn khóc hoài. Nhạc sĩ Anh Bằng từng nhận định về dòng ca của Như Quỳnh rằng cô vẫn luôn luôn tạo được ấn tượng khó phai trong lòng người nghe qua từng tác phẩm âm nhạc. Nếu không tính đến yếu tố kỹ thuật thanh nhạc, thì âm sắc chính là điểm tạo nên thành công vượt bậc của cô sau gần 3 thập kỷ đứng trên sân khấu. Nhạc sĩ Đức Huy thì nói, âm sắc của Như Quỳnh, có thể nó đã trở thành một nghệ thuật tuyệt đỉnh, tạo nên những dấu ấn sâu đậm trong phong cách hát, không thể nào lẫn lộn cũng như bắt chước. Nhạc sĩ Lê Dinh khi nghe Như Quỳnh hát Huế vẫn còn thương đã thốt lên rằng đây có thể là ca sĩ hát bài này mà tôi thích nhất. Tình yêu như hoa mộng sao hoa biển dâu, để em tuổi thân lỡ duyên ban đầu, nghe u sầu bên đời lẻ loi như sông dài nước nguồn chảy xuôi, thôi thì thôi duyên nợ của mình thế. Theo Trang thơ thấy thì ngày xưa những ca sĩ họ có một cái chất giọng riêng, cách hòa âm phối khí của nhạc sĩ dành riêng cho những nhạc cụ rất là rõ ràng. Theo bây giờ có nhiều điều kiện cho nên là cách hòa âm phối khí họ cách tân hơn, họ làm mới hơn. Thưa quý vị, nhạc phẩm Huế vẫn còn thương sau dòng ca Như Quỳnh đã có khá nhiều ca sĩ thể hiện thành công như ca sĩ Quang Lê, Quang Linh, Vân Khánh, Băng Tâm hay ca sĩ Trang Anh Thơ. Đó là nhạc phẩm nói lên nỗi niềm của bao người yêu Huế, thương Huế, nhớ Huế và rồi xa Huế. Ôi vô vàng kỷ niệm còn đây, bao nhiêu là ân tình còn kia. Và bây giờ, thân mời quý vị thưởng thức trọn vẹn nhạc phẩm Huế vẫn còn thương qua tiếng hát của ca sĩ Trang Anh Thơ. Thank you.
làm heo lòng ai. Hạt mưa vẫn rơi, vẫn rơi, rơi hoài. Mưa cho trời xứ Huế buồn lấy, mưa cho lòng gái Huế giờ đây mang niềm riêng đêm dài, nghe tiếng mưa buồn khóc hò. Nửa đêm nghe bên thềm tì tắt dòng mưa, mà thương nhớ ai biết sao cho vừa. Ôi vô vàn kỷ niệm còn đây, bao nhiêu là ân tình còn kia. Đêm từng đêm mong chờ giấc ngủ chập chờn mộng mơ. Anh đi không để một lời tư ly, sao anh vô tình chẳng có thư về. Anh ơi ai ngờ chia lìa duyên tình, để cho tôn nữ nhớ thương một bóng hình. Tình sao hoa biển dâng, để em tuổi thân lỡ duyên ban đầu. Nghe u sầu bên đời lẻ loi, như sông dài nước nguồn chảy xuôi. Thôi thì thôi duyên nợ của mình. Trong